không mấy vì loài chó đôi khi cũng hành động khá ngu ngốc. Một chi tiết ấm lòng về loài Gastro là chúng luôn được hồi sinh ở dòng sông linh thiêng, nhưng để nói lên ý muốn của rất nhiều người nuôi thú cưng rằng họ vẫn luôn muốn thú cưng đã chết của mình được sống lại, và chúng đã thấy được điều này thông qua Monaco và Loco của game. Nhân vật thứ hai là SPA, một người bạn khác của Verso và là phương tiện di chuyển đỉnh nhất của cả đội 33 khi có thể phá núi, bơi và bay, nhưng cảm hứng của nhân vật này có phần hơi đen tối. Ấn tượng đầu tiên với SPA là nhân vật này cứ đòi phải đi tìm được những viên đá có sức mạnh để mở khóa các khả năng của SPA trong việc di chuyển. Ngoài ra, ở đoạn cutscene hay trước khi gặp được main Trace, Verso cũng tiết lộ rằng anh chữ bên trong SPA một lượng rượu khá lớn để cùng nhau bày tiệc ăn mừng trước khi tất cả bước vào trận chiến quan trọng nhất của đời họ. SPA cũng là một nhân vật có tính khá kỳ quái, khi thì vui, khi thì buồn, chẳng xác định được. Hình dạng thật của SPA có lẽ được dựa trên con gấu bông lúc nhỏ mà Verso rất thích. Chúng ta có thể thấy chủ gấu bông này trong phòng của Verso tại các biệt thự và trong đoạn ending của game. Rồi, khi mà các bạn nghe đến việc đá cho bạn sức mạnh siêu nhiên và rượu, chắc các bạn cũng hiểu SPA đại diện cho cái gì rồi đúng không? Nó chính là sự trầm cảm của Verso, chứa đựng những chất kích thích mà Verso phải sử dụng để có thể bình tĩnh, chấp nhận sống một cuộc đời không như ý mình muốn, phải trở thành một họa sĩ chứ không phải là nhạc sĩ chơi piano. Verso hình vẽ có bảo rằng mình biết Verso thật tự tạo ra một người bạn vốn là cơ chế để giúp mình giữ bình tĩnh, không mất kiểm soát, và CEO giữ những hiểu ngay lập tức đó chính là SPA. Thế nên chúng ta có thể hiểu rằng Verso thật ra đã từng trầm cảm, cô đơn đến mức chẳng thể bồng bạn cùng ai hay nói chuyện với gia đình, chỉ có thể tâm tình với chú chó cưng của mình, hay chỉ ôm một thứ bông chịu đựng từ khi còn nhỏ. Có thể là đến ngày chú chó cưng đã rời xa, Verso đã chia người bạn duy nhất của mình bằng cách tạo ra Monaco trong thế giới tranh vẽ. Khi trưởng thành, dù có đang vui hay buồn thì anh cũng chỉ có thể dùng chất kích thích và rượu để nghiện ngập, giấu tất cả số thuốc đó vào bên trong một túi bông SPA, nên tâm trạng của SPA tượng trưng cho lúc vui lúc buồn thất thường, nhưng vẫn mang một màu tích cực để giúp cho Verso có thể chịu đựng và sống tiếp. Và có lẽ khi cứu em gái mình trong đám cháy thì Verso cũng chẳng biết sống và chỉ muốn cô có thể sống trọn vẹn một cuộc đời tốt hơn trước mình. Lại nói về SPA thì CN và SPA ngay ban đầu đã có một mối quan hệ khá thú vị. Khi mà thoạt nghe sẽ không thấy gì, nhưng nếu chú ý kỹ thì sẽ thấy đây là một vài chơi chữ tiếng Pháp khá hay. Ngay khi vừa gặp đội 33, SPA đã ngay lập tức gọi Sia là cô bạn bây giờ đấy, khiến Sia rất ngạc nhiên vì sao SPA lại biết về chuyện này. Nguồn cơn của việc Sia không muốn bơi là vì chồng của cô, Pierre, đã từng chết đối khá vô duyên ngay ở Dunia khi chẳng kịp đi vinh trinh gì. Vì quá đau buồn mà Sia lại có ý tự tử bằng cách bơi hẳn ra biển cho đến khi không thể bơi được nữa. Cô đã được cứu vào bờ, nhưng bằng cách nào thì cũng chẳng rõ. Vì bơi quá mạnh như vậy đã khiến cô bị sảy thai, mất luôn một con trong bụng. Sau này, SPA mới tiết lộ mình chính là người đã cứu Sia. Thế nhưng điều mà SPA nói sau đó bên thú vị. SPA bảo rằng rất hiểu cho nỗi buồn của Sia, vì SPA cũng khóc và đau buồn khi mất đi viên đá của mình. Trong tiếng Pháp, từ viên đá kia chung với tên của chồng Sia thành ý phương Tây có câu chỉ ngủ với một hòn đá, và Kia cũng chết đúng như lời kể của Sia. Thế nên SPA vốn đã biết Sia mất chồng, nhưng cũng không đỡ để cô bị quá đau buồn mà lãng phí đi mạng sống vốn đã ngắn ngủi trong thế giới này. Để hiểu Axon là gì thì chúng ta cần hiểu về vai trò của những họa sĩ với thế giới này. Thế giới truyện tranh của Lumiere và lục địa trong Expedition 33 không hẳn là một tác phẩm chỉ được thực hiện bởi một người, mà là sự kết hợp của nhiều tác phẩm từ nhiều người trong gia đình Descendre để xây dựng nên cả thế giới. Thế giới nói chung có một số nhân vật nổi tiếng ở dạng huyền thoại như SPA, Gastro, Grandis là tác phẩm huyền ảo của Verso và của chị Clea tạo ra từ nhỏ. Sau này, chính người mẹ Aline đã vào bên trong thế giới này và tạo ra cả một phiên bản hình vẽ cả gia đình mình lẫn cả một xã hội Lumiere dựa trên đời sống của bà. Vì bà có khả năng đỉnh cao đến mức có thể gọi là vẽ được cả một thế giới sinh động và cảm tình tinh thần. Ngoài ra, chị Clea cũng là người đã gián tiếp tạo ra những quái vật neuron như bọn mình sẽ bàn sau. Các axon trong thế giới này vốn dĩ được tạo ra bởi Renoir dựa trên nguồn cảm hứng là gia đình mình. Axon Siren đại diện cho Ali, luôn dùng những đau buồn mất mát của người thân để khiến những người xung quanh cũng cảm thấy như vậy. Axon Mask Keeper ở Visage đại diện cho Verso đã phải luôn đeo mặt nạ để giảm cuộc vui sướng. Axon của Clea chính là sinh vật khổng lồ nâng cả Lumia cũng trên vai, như thể nhận ra hiện tại chỉ có một gái lớn của Clea là người đã gánh vác cả gia đình. Từ khi Verso mất, gia đình Descendre cũng loạn, và Axon ở con tháp The Richer được xây tít trên cao đại diện cho cô con gái út Alicia, như để thể hiện mong muốn của ông với con út bất hạnh là một ngày nào đó có thể vươn được đến những vì sao. Alicia luôn bị chính mẹ của mình có phần căm ghét vì bà cho rằng vì Alicia mà Verso chết. Ali thậm chí vẽ hình ảnh xấu xí của Alicia đời thực và cả bản vẽ của mình. K all runway and hold short instructions. Advise on initial contact you have information Julian. Tan Son Nhat International Airport, information Julian.
1330 Zulu. Wind 220 at 9er. Cav OK. Temperature 30. Dew point 26. Bamboo 148 radio check. I'll have your clearance in just a second. Singapore 177 Heavy is cleared to Singapore VS over, 2 Bravo departure, runway 7 right, initial climb 5000, departure 126.35, squawk 1575. Bamboo 148, this is 10 Sun Nhat clearance. Bamboo 148 radio check. Give me 1 second for that clearance. Bamboo 148, loud and clear. Cleared to Hong Kong via the answer to Bravo departure, that is filed. Departure. Bamboo 148 with information Juliet request IFR clearance to Da Nang. Ho Chi Minh clearance, this is Vietnam 132 requesting IFR clearance to Da Nang with information Papa. 148 radio check. I'll have your clearance in just a second. Clearance. Cafe 766 with information Golf. Request clearance to Hong Kong. Bamboo 148 with information. Cafe 766 Tanson, Nhat clearance. I am working on that clearance. Stand by. Bamboo 148, information Juliet is current. Clear to Da Nang via the answer to Foxtrot departure, then as filed. Departure runway 25 left, initial climb to 4000, departure on 126.35, squawk 4455. Clear to Da Nang via the entry to Foxtrot departure, then as 5, departure runway 25 left, initial climb to 4000, departure on 126.35, squawk 4455. Bamboo 148. 1 second while I grab the paperwork. Bamboo 148, read back correct. Contact ground on 121.6. 121.6 Bamboo 148. Good day, bye bye. Boarding has started and the first passengers are aboard the plane. Ladies and gentlemen, welcome aboard Bamboo Airways Flight 148, departing from the lovely city of Ho Chi Minh to the beautiful Da Nang. Please take your seats according to your boarding passes and stow your hand luggage in the overhead bins or under the seats in front of you. If you need any assistance, do not hesitate to reach out to our wonderful crew members who are here to help you. Push and start approved. Thank Face you for north. choosing us, and let's make this journey a All delightful aircraft one. information Quebec is now current. QNH 1010. 10 Sonat ground, Transworld 178 Heavy at gate 76, requesting pushback and engine start. Push and start approved facing west, Transworld 178 Heavy. Hands on ground, good evening. Vietnam 648 with information India. We're in Airbus 321. We request IFR clearance to Manila as filed, please. Clearance on request. Stand by. Cockpit preparation checklist. Weapons cover remove, field 1DD. 5200 ram set, seatbelts on, ADAS nav barrel rep 100A set, cockpit preparation checklist complete. Passengers boarding starting. All aircraft information Quebec is now current. QNH 1009er. Ground Cafe 1518 ready to taxi. We're ready to go when you are. On behalf of the cabin crew, I'd like to welcome you aboard our flight. As you find the seat, be sure to place your large carry-on items in the overhead bins and smaller items underneath the seat in front of you. If you have trouble finding a location for any of your carry-on items, please use the flight attendant call button over your seat. Somebody will assist you. If the overhead bin is full, please make sure you close it as a courtesy to other passengers. Please double check that all your items are put away so that the aisle is clear and other passengers can make their way to their seats.
If you're in an emergency exit row, Nhat ground, good evening, Singapore 749 Heavy. Information Sierra Gate 16, request IFR clearance to Hanoi, Noi Bai. last-minute text messages if you need to. 1 but second now while I grab the paperwork. Put away any laptops or tablets. Thank you and welcome aboard. Welcome on board. Hello. Nhat ground, Scooter 305. All aircraft be advised, information X-ray is now current. QNH 1009er. This way. Nhat ground, Scooter 305, request push and start. Good evening. Facing east, Scooter 305. This way, please. Hello. This way. Hello. Họ vui sống. Đó là lý do vì sao CN dễ dàng đánh bại Mass Keeper. Gustav và Russell thật ra là hai nhân vật có sự thay thế nhau. This way, please. Điều đã gây ra rất nhiều cảm xúc trái chiều cho người chơi ở cuối chương 1. Xuyên suốt chương 1, chúng ta nhìn và cảm nhận tất cả mọi thứ qua góc nhìn của Gustav để hiểu thêm về thế giới cũng động lực của Gustav với lịch trình. Good evening. Gustav là hy sinh hay cuối chương 1, rồi Russell sẽ xuất hiện thay thế Gustav trong một lịch trình 33 và càng về sau thì càng trở thành một yếu tố cực kỳ quan trọng trong hành trình của cả đôi, đặc biệt là Maya. Vì sao có chuyện này thì là một cái lộ trình khá thú vị. Nó sẽ liên quan đến hai việc, một việc diễn ra ở đời thực và một việc diễn ra ở trong phạm vi câu chuyện của game. May I Đầu see tiên, your hãy line nói về quá trình phát triển của game và vì sao Russell thay thế cho Gustav. Trong bài phỏng vấn với biên kịch chính Jennifer VVTS, cô cho biết rằng thực tế thì cô cũng đã lên kế hoạch cho cái chết của Gustav ngay từ đầu và cô nghĩ rằng đây sẽ là một câu chuyện đầy đầy cảm xúc và động lực của người chơi lên cao nhất. Tuy nhiên, với việc Russell là một nhân vật thay thế có đây là câu chuyện rất khác. Thì có vẻ như Ben Starr đã từng đảm bảo rằng những năm có điều vai Russell và những người đến thời điểm nhưng không hoàn toàn nói rõ thời điểm đó là gì. Ban đầu đang chỉ đến để lập dòng đọc trong trailer đã ra mắt của game và trong trailer đó thậm chí có khoảng Gustav ở thời điểm phía sau của câu chuyện của bốn diễn trong game đã hy sinh. Nhưng ai cũng được Ben Starr và Gustav. Trên thực tế, ngay lúc vừa ở trong trailer, giám đốc sáng tạo kia nói cho Ben biết về nhân vật Russell và anh đồng tham gia dự án ngay lập tức. Thế nên mọi người cho rằng có lẽ cái chết của Gustav cũng thật sự bị khủng hoảng từ đầu nhưng phải rời lại sớm nhất trong chương 1 và lúc diễn viên đồng tính của Gustav và Charlie's House đã phải quay trở lại quay TV4 của series Born Again của vũ trụ điện ảnh Marvel vào cuối năm 2023. Sau đó, Ben Starr lại đến có thông điệp dành cho một tên Russell ảnh hưởng sâu đến câu chuyện hơn so với ban đầu. Đây cũng có thể là một phần lý do mà có một số đoạn trong chương 2 câu chuyện của Russell dù chấp và cá hồi có đoạn khá kiên cưỡng và lẽ ra vai chính của game sau khi Gustav hy sinh như được giao trong Bell mà mãi đến chương 3 khá ngắn ngủi điều này mới xảy ra. Nhưng mà đây chỉ là suy đoán trên những bài phỏng vấn của Expedition 33. Còn trong game thì khiến Russell có liên quan đến tình cuối. Câu chuyện đã làm Russell theo dõi Mai với cả đội 33 ngay từ đầu và quan tâm sau lưng mọi người. Russell là một Mai đi trong khu biệt thự kêu gọi Gustav và hướng đến đó tìm Mai sau trận đấu đánh thảm họa. Russell cũng đã cố tình không tìm Gustav khỏi đặt Riva chẳng lẽ để Mai có thêm động lực thật sự giúp anh đánh bại đội Penetrate mà chẳng phải may những gì thân thế thật của mình. Về sau ở chương 3, khi Mai buổi tuần trình mở với đứa bạn thân mình là Alicia, bạn sẽ chọn Russell thừa nhận thật sự của Gustav cho Mai biết hay không để xây dựng một quan hệ giữa hai nhân vật. Xuyên suốt video, mọi người nhắc đến một nhân vật xuất hiện rất ít nhưng những tình thoại để giống như một nhân vật này và toàn bộ câu chuyện và rất nhiều đến gần như là một chứng người cảm thấy tình cảm trong tranh này. Người đó chính là Clea. Điều trị một Clea của gia đình Descendre cũng là một họa sĩ thiên tài, có lẽ chỉ có người mẹ của mình. Nhưng dù là người cùng Russell tạo nên thế giới trong tranh từ khi còn bé, Clea khi trưởng thành lại có sự căm ghét của thế giới này khá lớn, không phải vì một quý trọng di sản cuối cùng của em trai mình, mà là với cảnh cách đang phá hoại gia đình mình. Để có thể Russell
của mất. Alicia cơ bản gần như hình ảnh thế, chẳng có tài năng động vượt gì. Cha mẹ cô là Aline và Rinoa cũng mãi lo âu đầu đà nhau về tính trong tranh kia, cũng chẳng làm gì khác. Nhưng mà để cho thấy thì chỉ có chết dần chết mòn, chỉ có Clea thật sự là cảm giác hiện đại. Bamboo 148 ready for push and start. Chịu trách nhiệm thật sự cho vụ cháy và cái chết của Verso. Clea là người duy nhất trong cả gia đình đang làm việc tích cực, chứ chẳng những cho đau khổ chỉ vì cha mẹ. Bamboo 148, stands on net ground. Push and start approved. Face north. Push and start through facing north, Bamboo 148. Đôi khi là những phút vô tâm, chỉ Clea từ nhỏ đã là người tạo ra một quái vật Land Master đại diện cho nỗi sợ của Verso để giúp cho cậu em đối đầu với nỗi sợ hãi của mình, hay là tặng cho vùng Endless Tower với nhiều thử thách cực kỳ khó để rèn luyện cậu em. Dù có ý thức tốt, nhưng thực hiện theo cách cực đoan và áp lực như vậy thì dĩ nhiên sẽ Good phản tác evening, dụng. ladies and gentlemen, and welcome aboard Flight 148. Our flight time will be roughly 1 hour and 4 minutes. Please note the cabin door is now closed. We ask that you make sure that all devices are in airplane mode and your larger devices are now shut down and stowed. If you have not already, please fasten your seatbelt. Hello, Captain. We are ready for pushback. Your turntable seatback must be in the full upright launch position for departure. Cabin crew, prepare doors for departure, cross-check, verify straps, and stand by for all calls. After start checklist. Ladies and gentlemen, welcome After start aboard Bamboo checklist, Airways Flight answer. 148. Backing brakes set. Departing Checker from speed and Tan thrust Son Nhat International V1148, Airport VR1 and heading to Da Nang International 152, Airport. V2144. Flight time 67 degrees Celsius set. Windows closed. Beacons on before start checklist complete. Lin, Min, Hoa, and Tuan. We are delighted to have you with us today. Our estimated flight time is just over 1 hour, approximately 1 hour and 4 minutes. Now, let's go over some important safety information. First, please ensure your seatbelt is fastened. To fasten your seatbelt, insert the metal tip into the buckle until you hear a click. To release it, simply lift the buckle. Please keep your seatbelt fastened whenever you are seated, as we may experience turbulence during the flight. In the unlikely event of a loss of cabin pressure, oxygen masks will drop down from the panel above you. Pull the mask towards you to start the flow of oxygen. Place it over your nose and mouth, securing it with the elastic band. Remember to secure your own mask before assisting others. For those of you seated near the exits, please take note of the emergency exits. Vietnam Airlines 219er, give way to the company A320 on your right. Release parking In brakes, the event please. of an emergency, Giving way to the nearest company exit may be A320 located. Vietnam Airlines Please 219er. take a moment to All locate your engines nearest clear. exit. Start at will. In case of an emergency landing on water, life vests are located under your seat. Starting engine 2. To use the life vest, pull it out, place it over your head, and secure the straps around your waist. Inflate it by pulling the red tabs or by blowing into the tubes. Lastly, we will be coming around with articles from the Bamboo Airways shop after our meal service, so do keep an eye out for that. Thank you for your attention, and we wish you a pleasant flight. Ladies and Now, gentlemen, please Captain direct your Viet attention Vongve, to the cabin is ready for departure. Thank you for flying with us. Để đi xuống đáy của monolith, cố tiêu diệt Rinoa và người từ trong Hân hạnh chào đón quý khách trên chuyến bay của Bamboo Airways, hãng hàng không của sự hiếu khách. Welcome aboard Bamboo Airways, the airline of hospitality. Kính thưa quý khách, vì an toàn của chuyến bay, kính mời quý khách theo dõi hướng dẫn về an toàn trên máy bay. Ladies and gentlemen, for the safety of the flight, may we have your attention for the safety demonstration. Khi đã lên máy bay, đề nghị quý khách không hút thuốc dưới mọi hình thức. Once on board, any type of smoking is strictly prohibited. Các thiết bị điện tử phải được tắt nguồn hoặc chuyển sang chế độ máy bay trong suốt hành trình bay. Electronic devices must be turned off or switched to flight mode during the flight. Quý khách lưu ý, không sạc pin các thiết bị điện tử Starting trong quá trình ignition máy bay lan cất và hạ cánh. Charging electronic devices is not allowed during taxi, takeoff, and landing. Trong quá trình máy bay lan cất và hạ cánh, quý khách cài dây an toàn, dựng thẳng lưng ghế, đúng bàn ăn, xếp gọn chân ghế và màn hình. During taxi, takeoff, and landing, you are requested to fasten your seatbelt, set seat back upright, secure tray table, footrest, and monitor. Quý khách đặt hành lý trong ngăn đựng phía trên hoặc xếp gọn dưới ghế phía trước. Carry-on luggage is requested to stow under the seat in front of you or in the overhead lockers. Không để hành lý trên lối đi, khu vực cửa thoát hiểm, dưới chân các vách ngăn và phía sau chân của quý khách. The aisle, the exit rows, the area under fixed bulkhead, and behind your leg must be clear of any luggage. Quý khách cài dây an toàn trong suốt thời gian bay và khi đem cài dây an toàn được bật sang. Dây an toàn được cài như sau: cài hai đầu khóa vào Waiting your nhau, confirmation for a good engine start. quý khách bắt chéo dây ngang người, cài đầu móc vòng khóa, kéo một đầu dây để siết chặt và mở bằng cách nhấc hoặc bấm đầu khóa. Nếu quý khách đi cùng trẻ em hoặc cần dây an
Cockpit to ground. We have a good engine start. You can disconnect. Unlocking gear. Và để cho trung tâm nhìn để tiếp viên hàng không kiểm tra an toàn khoảng cách. Distribution of infant seatbelt or extension belt will be provided by cabin crew. Please make sure your seatbelt is fastened and visible to the cabin crew. Whenever seatbelt sign is on, please fasten your seatbelt and keep it while you are seated. Your safety belt is fastened like this. Insert the metal buckle into the other for additional shoulder belt. Cross the belt in front of your body, then hook the metal buckle into the lock. Tighten by pulling the strap and unfasten by lifting the buckle or pressing on the lock. Trường hợp mất áp suất, mặt nạ dưỡng khí sẽ rơi xuống từ phía trên ghế ngồi và trong phòng vệ sinh. Quý khách kéo mạnh mặt nạ để có dưỡng khí, đeo mặt nạ lên mũi và miệng, choàng dây qua đầu, siết chặt. In case of decompression, oxygen mask will be released from the cabin ceiling Tow truck and in the disconnected. lavatory. Bypass pin Hold the use of removed. mask firmly downward to start the flow of oxygen. Place Left it is over clear, your nose right is and clear. wear the plastic band over your head, then tighten it. Quý khách hãy đeo mặt nạ cho mình trước, rồi giúp trẻ em và các hành khách khác ngồi cùng ngược giúp đỡ. Please put on your own mask first, then help the children and anyone nearby who may need assistance. Trong trường hợp thoát hiểm, hệ thống đèn chỉ lối thoát hiểm sẽ dẫn quý khách đến cửa thoát hiểm. In case of evacuation, emergency light system will guide you to emergency exits. Trong khoang khách có 8 cửa thoát hiểm, 2 cửa phía trước. After start checklist, anti-ice off became status check between 26% during initial In the after cabin, start there are 8 checklist complete. exits, 2 at the front, 4 at the middle, and 2 at the rear. Please identify your nearest emergency exits with marked signs. Bamboo 148 ready to taxi to runway 25 left. Yêu cầu sử dụng, quý khách lấy áo ra khỏi vị trí, xé vỏ bọc, mặc áo choàng qua đầu và thắt chặt dây quanh eo. Quý khách lưu ý không được làm phòng áo khi ở trong khoang khách. Life vests are located under your seat. Bamboo 148, runway 25 left assigned. Taxi via Sierra 5, Victor, Sierra 1. Do not inflate the life vest in the cabin. Runway 25 left taxi via Sierra 5 Victor Sierra 1 Bamboo 148. Áo phao có còi và đèn để lôi cuốn sự chú ý. There are a whistle and a light on your vest for attracting attention. Left side, clear right side, right check, left side 0, flight condition check. Contact tower on 118.7. Neutral, Life vests are used left, in case of emergency right, or when instructed neutral, by rudder, cabin left, Infant life right. vests are used and instructed by cabin crew. Và bây giờ quý khách đọc bản hướng dẫn an toàn được đặt trong túi ghế phía trước hoặc ngang bên cạnh. And now, please read the safety briefing card in the seat pocket in front of you or next to your seat. Trân trọng cảm ơn sự theo dõi của quý khách. Chúng tôi rất mong quý khách sẽ có trải nghiệm an toàn và thú vị trên các chuyến bay của Bamboo Airways. We thank you for your attention and we hope you have a great time on board with Bamboo Airways. Taxi checklist, flight control check, flap setting config 1 plus, config 3, radar and brake windshield on and auto engine mode select normal, EK memo take off blue, taxi checklist complete. Cabin is secure. Ready for departure. Attention all aircraft. Kilo now current QNH 1009er.
Good evening, Tower Bamboo 148, holding short runway 25 left, ready for departure. Bamboo 148, hands on Nhat Tower, runway 25 left, hold short, A320 on the runway. Roger, holding short runway 25 left, Bamboo 148. Scooter 306, welcome to Samsung Nhat. Contact ground on 121.9er. 121.9er, 306. Transworld 178, contact departure. Roger. Switching departure, Transworld 178. Departure clear for traffic, coming through, please take seat for Bamboo departure. 148, runway 25 left, winds 230 at 11, cleared for takeoff. Okay, Captain. I will check the cabin for departure readiness. Winds copy, clear for takeoff runway 25 left, Bamboo 148. And your seats are in the upright position. Thank you. Lab checklist, takeoff runway 25 left, confirm TCAS, TARA, parks 1 and 2 on, lab checklist complete. Vietnam Airlines 403, welcome to Tan Son Nhat. Contact ground on 121.6. Ground 121.6, Vietnam Airlines 403. Clearjet 6 Bravo Lima, contact departure. Over departure, 78 Bravo. Vietnam Airlines 261, winds 220 at 9er, runway 25 left, clear to land. Clear to land, runway 25 left, Vietnam Airlines 261. Main flag 677, ARS runway, Alpha Square. Bamboo 148, contact departure. Contact departure, Bamboo 148. Good day, bye-bye. Good evening, departure, Bamboo 148 with fuel passing 1600, climbing to 4,000 feet. Bamboo 148, Tan Son Nhat departure, radar contact, climb 6,000. DI-1 request. Climbing to 6,000 feet, Bamboo 148. TFDI-1, climb flight level 280. 280, TFDI-1. Scooter 306, contact Tan Son Nhat Tower on 118.7. Tower on 118.7, 306. Singapore 186, contact Tan Son Nhat Tower on 118.7. Bamboo 148, climb flight level 200. Climbing to flight level 200, Bamboo 148. Climb, flight level 280, Transworld 362 heavy. Easy 123, contact Tan Son Nhat Tower on 118.7. Contact 118.7, easy 123. Tan Son approach, November 6518 Yankee, ready for descent. Disregard, sorry.
November 6518 Yankee, say requested altitude for descent. Disregard my mistake. I didn't mean to say to descent. 767, request to stay on the arrival. Cathay 767, continue on the Dahl 2 Golf arrival. 767 will go maintain and establish. I'll let you know when I'm on the island. TFDI 1, contact Ho Chi Minh Control on 120.1. Bamboo 148, climb flight level 260. Climbing to flight level 260, Bamboo 148. Gentlemen, we have now passed the cabin. Turn off larger portable electronic devices. This is also a reminder to Dear guests, we are pleased to inform you that the use of electronic devices is now allowed. You may now switch on your Vietnam Airlines devices and 978, please ensure descend that altitude they are in 7,000 airplane feet. mode. Thank you for your cooperation and enjoy the flight. Vietnam Airlines 978. or further. Connect to Wi-Fi and will be able to access our wide range of free live devices. Request you have turned off the fasten seatbelt sign. You cannot let us move around the cabin. However, we ask that you keep your seatbelt fastened. Are accepted. Vietnam Airlines 260, contact Ho Chi Minh Control on 120.1. Switching to Ho Chi Minh Control on 120.1, Vietnam Airlines 260. Bamboo 148, climb flight level 310. Climbing to flight level 310, Bamboo 148. Vietnam Airlines 260, contact Phnom Penh Center on 127.5. Over to Phnom Penh Center on 127.5, Vietnam Airlines 260. Cathay 767 descend and maintain 3500. 500.
Cathay 77. Bamboo 148, climb flight level 360. Climbing to flight level 360, Bamboo 148. Bamboo 148, contact Ho Chi Minh Control on 120.1. 120.1, Bamboo 148. Good day, bye bye. Capital on 120. Bamboo 148 with you, passing flight level 200, climbing to flight level 360. Bamboo 148, Ho Chi Minh Control identified. Good evening. Ocean Control is CBR 243 at flight level 190, approximately 44 miles short of LKH. Silver Lake Bravo Romeo 243, Ho Chi Minh Control. Good evening. Good day, Vietnam Airlines flight 403, maintaining flight level 320. Vietnam Airlines 403, Ho Chi Minh Control identified. Good evening. Ho Chi Minh Control, request to land runway 25 right. Gianna 731 Heavy, runway 25 right is available. Contact Tanzania Tower on 118.7 for landing clearance. Bamboo 148, Ho Chi Minh Control, climb flight level 370. Direct and left vector dog. Climbing to flight level 370, Bamboo 148. Learjet Yankee Bravo Golf, climb and maintain flight level 400. Runway 7 left, and on Nhat. We request clearance to runway 25 right. Sierra Oscar Kilo Alpha November.
Chi Minh Control identified. Good evening. Bamboo 148, expect a Lato 2 kilo arrival. In about 20 minutes, I'll start your descent. Expect the Lato 2 kilo arrival. Bamboo 148. Ho Chi Minh, good evening. Singapore 882 heavy, maintaining flight level 410. Singapore 882, Ho Chi Minh Control identified. Xin Chao. Vietnam Airlines 403, request descent. Flight down to go into Nhat on that. Vietnam Airlines 403. Doverlay 243, contact Ho Chi Minh Control on 134.05. Descend 10,000 feet, QNH 1009 on Vietnam Airlines 403. Ho Chi Minh Control, VHS 318, flight level 170. 318, radar contact. Vietnam Airlines 1187, flight level 290.
Vietnam Airlines 1187, radar contact. Ladies and gentlemen, we have now reached cruising altitude. We will begin our snack and drink service shortly, and I must say our delicious spring rolls and refreshing coconut water are definitely worth trying. After the service, we will also have articles from the Bamboo Airways shop available for you to browse. Thank you for your attention, and we hope you enjoy the flight. Asiana 731 Heavy, descend altitude 10,000 feet. Descend altitude 10,000 feet. Asiana 731 Heavy.
50, Red Cap, Papa Foxtrot.
Descend via Lito 2 Kilo into Da Nang, Bamboo 148. Contact you have information Bravo. Penang International Airport, information Bravo. 1430 Zulu. Wind calm. Visibility 6. Sky conditions, view at 2000 feet. Temperature 29. Dew point 25. QNH 1008. Density altitude 1800 feet. Transition level 100. Arriving and departing runways 35 right, 35 left. Advise on course heading, altitude, and if flight following is requested. Read back all runway and hold short instructions. Advise on initial contact you have information Bravo. Penang International Airport, information Bravo. 1430 Zulu. Wind calm. Visibility 6. Sky conditions, view at 2000 feet. Temperature 29. started our approach to Da Nang. Please return to your seats and ensure your seatbelts are fastened. The usage of the lavatories is no longer allowed at this time. Thank you for your cooperation.
Say again, please. Bamboo 148, cross Novan at flight level 110. Cross Novan at flight level 110, Bamboo 148. Descend altitude 7,000 QNH 1009er. Descending to 7,000 feet QNH 1009er, Bamboo 148. And altitude 6,000. Descending to 6,000 feet.
Bamboo 148. Bamboo 148, contact Da Nang approach on 120.45. 120.45 Bamboo 148. Good evening, approach Bamboo 148 with information Kilo route. Descending via later to Kilo. Bamboo 148, Da Nang approach identified. Chow Kak Band, expect the ILS runway 35 right approach into Da Nang. Expect the ILS approach on runway 35 right, Bamboo 148. Peter 901 Kilo, climb flight level 280. Climb flight level 280, Peter 901 Kilo. Peter 901 Kilo, climb flight level 320. Climb flight level 320, Peter 901 Kilo. Foxtrot, we have an engine failure and we have leveled off at flight level 204. Resolving the problem and call you back. Transworld 178, descend altitude 4,000. Approach November 6518 Yankee with you at flight level 060. Unit 1016, November 6518 Yankee. November 6518 Yankee, contact Ho Chi Minh Control on 134.05.
over to 134.05, November Seaside 188. Unable, Transworld 178 Heavy. Transworld 178, maintain 9,000 feet for terrain clearance. Pater 901 Kilo, climb flight level 300. Climb flight 7300, Pater 901 Kilo. Climb flight level 340, Pater 901 Kilo. Pater 901 Kilo, contact Ho Chi Minh Control on 134.05. Departure good day, passing 1,800, Captain is ready. to 4,000, Pater 901 Kilo. Ladies and gentlemen, we are now on our final approach into Please Da Nang. direct cam go, Please turn off your Pater electronic devices 901 and Kilo. stow them until we have arrived at the gate. Kindly put your Pater tray tables 901 away. Kilo, climb flight Ensure level your seats are in 210. their full upright position. And fasten your Flight level seatbelts. 210, Pater Our Bamboo 901 Airways Kilo. staff will provide you with information regarding your connecting Air flights America once we are on the 146, turn ground. right heading 160. Thank you for your cooperation. Turn right 160, Air America 146. Bamboo 148, descend altitude 3600, turn right heading 080 vectors for the ILS runway 35 right approach. Bamboo 1. Switching to Ho Chi Minh Control on 125.375, Bamboo 186. Descend to 3600, turn right heading 080 vectors for the ILS approach runway 35 right, Bamboo 148. Bamboo 148, 6 miles from fire. Turn right heading 360, descend altitude 2600 until established on the localizer. Cleared for the ILS runway 35 right approach. Turn right heading 360, descending to 2,600 feet until established on the localizer. Clear for the ILS approach runway 35 right, Bamboo 148. Almost. You're almost ready to give me that instruction. Once we're clear of the mountains, I will let you know that we're clear for that descent, Transworld 178 Heavy. Alright, we are clear of terrain, descending to 4,000, Transworld 178 Heavy. Cabin crew, please take seat for landing. Okay, Captain. Cabin is ready for landing. I will make the announcement now.
Bamboo 148, contact Da Nang Tower on 118.35. 118.35 Bamboo 148. Bamboo 148 on final runway 35 right. Bamboo 148, Da Nang Tower, winds calm. Runway 35 right, clear to land. Clear to land runway 35 right Bamboo 148. Hong Kong Shuttle 561 holding short runway 35 right, ready for departure. Hong Kong Shuttle 561, winds calm. Runway 35 right, cleared for takeoff. Light slow. Light slow. 35 right, cleared for takeoff, Hong Kong Shuttle 561. 30, 20, retard, drive. Air America 502, welcome to Da Nang. Contact ground on 121.6. Ground 121.6, Air America 502, thank you. Pater 9er 1 kilo, contact departure. Contact departure 120.45, Pater 9er 1 kilo, bye bye. Bamboo 148, welcome to Da Nang. Contact ground on 121.6. 121.6 Bamboo 148. Ladies and gentlemen, we have reached our International Airport. So local time What a landing it was. The captain did an excellent job bringing us in smoothly. 29 I must say, it would be rated an 8 out of 10. Now, as we taxi to our gate, please remain seated with your seatbelts fastened until we reach our final parking position. As for Da Nang, did you know it's famous for its beautiful beaches and the stunning marble mountains? The weather here is quite pleasant with a temperature of 29 degrees Celsius and clear skies. On behalf of Captain Viet Vong Ve, First Officer Kanchan, and the entire crew, including Lin, Min, Hua, and Tuan, we thank you for flying. Good evening, route Bamboo 148. We are east clear of active runway 35 right. Request taxi to the gate. And Da Nang Tower, Kaisha 3312 is ready to copy IFR to Dan Muang. Bamboo 148, taxi to International Terminal 14 via Bravo Delta. Good evening. Taxi to Terminal 14 via Bravo Delta. Good evening, Bamboo 148. Give me 1 second for that clearance. Good on ground, this is Nook Air 681. Looking for IFR clearance to Dan Muang. Bamboo 148, taxi to Terminal 1 via Bravo Delta. Good evening. Via Bravo Delta, Bamboo 148. I'll have your clearance in just a second. Clear to Victor Charlie India via the full 1 Golf departure, that is 5 departure on runway 35 right. Initial climb to 3,000 feet, departure on 120.45, squawk 5725. Red Cat 7 Papa Fox. Air America 133, contact tower on 118.35. Roger, over to tower 118.35, Air America 133, good day. Pater 9er 1 kilo, read back correct. Da Nang ground, this is Thai 681 requesting IFR clearance to Utapao. Clear to Utapao via the Prague 2G departure, then is file climb. Departure runway is 35 right, initial climb 5,000. Departure on 125.3, squawk 1252, Thai 681. Thai ground, this is Thai 681 requesting pushback and start. Da Nang ground would they request
IFR clearance to Bayonne, Peter 901 Kilo. I am working on that clearance. Stand by. Clear to Bayonne via Bund to Alpha departure, then asphalt, departure runway 17 left, initial climb 4000, departure 120.45, squawk 5234, Peter 901 Kilo. Command ground, good morning, this is November 905, Papa Victor Heavy with information uniform, requesting clearance for engine start. 5 Papa Victor, engine start approved. Request pushback and start, Peter 901 Kilo. Peter 901 Kilo, pushback and start approved. Face north. 500.000 tỷ đô. Cảm ơn Mỹ Phương nhé. À không, Mỹ Phương nhiều đấy hôm trước rồi đúng không? Chúc Mỹ Phương nhé. Cho anh em làm game sao? Sáng đi làm shipper cả ngày, tối về cốt game đấy ạ. Tuyệt vời luôn, làm game sao tuyệt vời luôn. Anh sắp làm một con game về đề tài đi shipper đây nhá. Mỹ Phương nhé. Hôm nay chỉ là một ngày khác và tôi đi vào các nhà trong làng. Có thể lần này giấc mơ của mình sẽ trở thành của bạn, trở thành sự thật, và bạn sẽ đi được thứ gì đấy đáng giá. Tôi là những đôi giày cũ, ít nhất sẽ có một câu chuyện để kể lại cho mọi người. Đây hả? Vâng. Còn game được phê chứ. Tôi cảm giác những kiểu là mình đang ở trong cái ngôi làng cổ Đông Âu nhỉ? Kiểu Đông Âu thì Ladies and gentlemen, we have now parked at the gate. Thank you for your patience during the flight. On behalf of Captain Viet Vongvoy, First Officer Kantran, and the entire crew, I wish you a wonderful stay here in Da Nang. If you're heading off to your next destination, we wish you safe travels. Thank you for flying with Bamboo Airways today. We hope to see you again soon. Goodbye. Ladies and gentlemen, we have now parked at the gate. Thank you for your patience during the flight. On behalf of Captain Viet Vongvoy, First Officer Kantran, and the entire crew, I wish you a wonderful stay here in Da Nang. If you're heading off to your next destination, we wish you safe travels. Thank you for flying with Bamboo Airways today. We hope to see you again soon. Goodbye. Anh em confirm đúng không? Thấy giống lắm. Monitor em rồi, thank you Mỹ Phương. Anh quên luôn, em quá buồn đâu, nhớ mà. Cổ nhớ, lại nhớ lại rồi. Cảm ơn Đạt Dương, cảm ơn Ngọc Vi Phạm. Đấy, nhớ em bảo em, tôi nhưng mà